lễ sám hối. Đại từ đại bi thương chúng sanh, đại hỷ đại xả cứu muôn loài, tướng tốt chói sáng tự trang nghiêm, đệ tử một lòng cung kính lại. Nam mô Nhất Thiên Thiên Ngọc Hoàng Thượng Đế. Lại. Nam mô Nhất Nhất Hoàng Thiên Đại Thánh Mẫu. Nam mô Tận Hư Không Biến Pháp Giới Hóa Hiện Vị Lai Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật Tôn Pháp Hiền Thánh Tâm Thường Trụ Tam Bảo. Nam mô Quá Khứ Trang Nghiêm Kiếp Thiên Phật. Nam mô Hiện Tại Hiền Kiếp Thiên Phật. Nam mô Vị Lai Tinh Tú Kiếp Thiên Phật. Nam mô Quá Khứ Tỳ Bà Thi Phật. Nam mô Thi Khí Phật. Nam mô Tỳ Xá Phù Phật. Nam mô Câu Lưu Tôn Phật. Nam mô Câu Na Hàm Mâu Ni Phật. Nam mô Ca Diếp Phật. Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quá Khứ Tam Bảo Như Lai. Nam mô Bảo Thắng Như Lai. Nam mô Diệu Sắc Thân Như Lai. Nam mô Quảng Bát Thân Như Lai. Nam mô Ly Bố Quý Như Lai. Nam mô Cam Lồ Như Lai. Nam mô A Di Đà Như Lai. Nam mô Dược Sư Ly Quang Vương Phật. Nam mô Long Hoa Giáo Chủ Đương Lai Hạ Sinh Từ Thị Tôn Phật. Nam mô Tam Tạng Thập Nhị Bộ Thánh Giáo Đại Tiểu Thừa Kinh Biến Pháp Giới Tôn Pháp. Nam mô Đại Bi Quang Tham Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Đại Tạng Dương Bồ Tát. Nam mô Thất Câu Chi Phật Mẫu Đại Chuẩn Đề Dương Bồ Tát. Nam mô Linh Sơn Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Nam mô Lăng Nghiêm Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Nam mô Thập Phương Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Hộ Pháp Di Đà Tôn Thiên Bồ Tát Ma Ha Tát. Đại Dị Quốc Gia Thủy Thổ Ân Thiền Môn Công Vụ Chủng Chủng Công Phu Chí Thành Đảnh Lễ Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Đại Dị Đa Sanh Phụ Mẫu Lương Bằng Quyến Thuộc Ân Chí Thành Đảnh Lễ Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo.
đại dị tam đồ lục đạo hằng xa pháp giới chúng sanh chí thành đảnh lợi thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô đại dị chư thiên chư tiên chư thánh chư thần đảnh lợi thập phương thường trụ tam bảo. Đại dị thị cung long cung lục châu đảnh lễ thập phương thường trụ tam bảo. Đại dị thập tứ chư huynh đệ tỷ muội đảnh lễ thập phương thường trụ tam bảo. Hội từ tâm khởi đem tâm xám tâm được diệt thời tội diệt tiêu, tội tiêu tâm tịnh thảy đều không, thế mới thật là chơn sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô thượng hoàng hoàng mẫu sám hối Ma Ha Tát. Nam mô thượng hoàng hoàng mẫu sám hối Ma Ha Tát. Nam mô thượng hoàng hoàng mẫu sám hối Ma Ha Tát. Tội từ tâm khởi đem tâm xám, tâm được diệt thời, tội diệt tiêu, tội tiêu tâm tịnh thầy đều không, thế mới thật là chân sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Thất Phật diệt tội chân ngôn, ly bà đế, cầu ha đế, đà ra ni đế, ni ha ra đế, tỳ lê nệ đế, ma ha già đế, chân lăng càng đế, ta bà ha. Maha Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh Quán Tự Tại Bồ Tát Hành Thánh Bát Nhã Ba La Mật Đa Thời Chiếu Yến Ngụ Thuận Giai Không Độn Nhất Thiết Khổ Ách Xá Lợi Tử Sắc Bất Dị Không Không Bất Dị Sắc Sắc Tức Thị Không Không Tức Thị Sắc Thọ Tưởng Hành Thức Diệt Phục Như Thị Xá Lợi Tử Thị Chư Pháp Không Tướng Bất Sanh Bất Diệt Bất Cấu Bất Tịnh Bất Năng Bất Giảm Thị Cố Không Trung Vô Sắc Vô Thọ Tưởng Hành Thức Vô Nhãn Nhị Tị Thiệt Thân Ý Vô Sắc Thinh Hương Dị Xúc Pháp Vô Nhãn Giới Nại Trí Vô ý thức giới, vô minh diệt, vô minh tận, nại chỉ, vô lậu tự diệt, vô lậu tự tận, vô khổ tập diệt đạo, vô trí diệt, vô đắc dị, vô sở đắc cổ bồ đề tắc đỏ ý bát nhã ba la mật đa, cố tâm vô quái ngại, cố vô hữu khủng bố viện ly điên đạo, mộng tưởng của cảnh niết bàn, tam thế chư Phật y bát nhã ba la mật đa, cố đắc a nậu đa la tam miệu tam bồ đề. Cố tri bát nhã ba la mật đa thì đại thần chú, thì đại minh chú, thì vô thượng chú. Thị vô đặng chú năng trừ nhất thiết khổ chân thiệt bất hư cố thiết bất nhã ba la mật ra tức thiết chú viết yên đế ba la yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tát bà ha yên đế ba la yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tát bà ha ma ha bát nhã ba la mật ra tâm kinh hồi hướng tụng kinh công đức thù thắng hạnh vô biên thắng phước giai hồi hướng phổ nguyện pháp giới chư chúng sanh tốc dạng vô lượng quang phật sát nguyện tiêu tam chứng trừ phiền não nguyện đắc trí tuệ chân minh liệu phổ nguyện tội chướng bất tiêu trừ thế thế thường hành bồ tát đạo nguyện sanh tây phương tịnh độ chung cụ phẩm liên hoa di phụ mẫu hoa kiến phật ngộ vô sanh bất thối bồ tát di bàn lự nguyện dị thử công đức phổ cập ư nhất thiết ngã đẳng giữ chúng sanh giai cộng thành phật đạo.